Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Sau khi trở về từ cuộc thi đấu hồn đại tái, Mã Tiểu Đào đã đột phá 70 cấp và trở thành tào hồn sư. Ngay cả Mục Lão 99 cấp cũng không cách nào cứu chữa. Vậy, quá trình này diễn ra như thế nào? Ngay bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Có thể nói, cuộc đối đầu với thẩm phán chi kiếm đã khiến cho cô nàng gặp phải phiền phức vô cùng lớn. Nếu không thể hoàn toàn áp chế ngọn lửa Phượng Hoàng, rất có thể Mã Tiểu Đào sẽ biến hóa trở thành tào hồn sư. Không những thế, còn là một tào hồn sư cực kỳ mạnh mẽ nữa. Tuy vậy, trong họa được phúc, khi ngọn lửa Phượng Hoàng biến dị, hồn lực của danh xương hỏa diễm cuồng ma đã lập tức vụt lên cấp 70. Nhưng đây cũng là lo lắng của tất cả mọi người, bởi đợi cô nàng có thêm hồn hoàn thứ 7 nữa, là cấp bậc vũ hồn lại còn tăng thêm nữa. Đồng thời, nếu cứ để thần trí của cô nàng bị ý niệm tà ác kia cắn nuốt, thì sau này nàng sẽ không còn là Mã Tiểu Đào nữa, mà sẽ thành một khắc Phượng Hoàng vô cùng hung ác. Chính vì điều này, cho nên không kịp đợi đến khi nhận thưởng xong, Huyền Lão đã phải tức tốc đưa Tiểu Đào trở về học viện để trị thương. Không lâu sau, cô nàng đã có mặt ở Hải Thần Các, thân thể bất động nằm trên chiếc giường từ huyền băng vạn năm. Quanh chiếc giường được bao phủ bằng một chiếc lồng lóe sáng ánh vàng kim, đó chính là quang minh lực của Long Thần Đấu La Mục Lão, phong ấn cô nàng. Tuy vậy, ngọn lửa màu đen trong cơ thể nàng lúc nào cũng trực chờ bộc phát, đây cũng không phải là cách lâu dài, bởi một khi phong ấn này vỡ nát, là Tiểu Đào sẽ chân chính trở thành tào hồn sư. Lúc bấy giờ, nơi này còn xuất hiện hai thân ảnh với sắc mặt nghiêm trọng vô cùng, một người là Ngôn Thiểu Triết, sư phụ của nàng, người còn lại chính là Mục Lão. Trong không khí trầm mặc, Mục Lão bất ngờ lên tiếng: "Ngọn lửa màu đen này đúng là ta chưa từng biết đến. Huyền tử đã đưa chuôi kiếm kia cho ta xem, hay cho một thanh thẩm phán chi kiếm, nó có thể biến hồn lực bình thường thành lực lượng quang minh và hắc ám. Ta đã đánh giá hồn đạo khí rất cao rồi, nhưng không ngờ đế quốc Nhật Nguyệt còn mạnh hơn ta tưởng tượng rất nhiều." Vũ hồn của Tiểu Đào sở dĩ xảy ra biến dị cũng vì lực lượng hắc ám từ thanh kiếm kia chui vào cơ thể, kéo tà khí bừng tỉnh, cả hai bổ trợ cho nhau nháy mắt giành lấy vị trí chủ đạo trong cơ thể nó. Hiện nay, Tiểu Đào nhờ vào ý chí mạnh mẽ của mình mà đấu tranh giành quyền khống chế với chúng. Cho dù hắc ám dung hợp với tà khí trở thành một thứ cực kỳ mạnh mẽ, nhưng trong cơ thể nó dù sao vẫn lấy hỏa làm chính. Đấy là lý do tại sao xảy ra tình trạng giằng co thế này. Con bé Tiểu Đào cũng thật kiên cường, với tính cách không chịu khuất phục của nó lúc này, nó và thứ kia đã bắt tay thỏa hiệp. Thứ kia cũng không dám làm quá với nó, mà bắt đầu dung hợp vào bên trong ngọn lửa Phượng Hoàng của nó rồi. Quá trình biến dị tuy nguy hiểm, nhưng tạm thời có thể xem như Tiểu Đào đã chiến thắng. Nghe Mục Lão nói vậy, Ngôn Thiểu Triết vẫn không tránh khỏi lo lắng. Tình hình trước mắt, một khi càng áp chế ngọn lửa tà hỏa kia, thì khi cắn trả lại nó lại càng mạnh. Ý niệm tà ác và hơi thở hắc ám đã bắt đầu dung hợp vào ngọn lửa Phượng Hoàng. Vũ hồn của Mã Tiểu Đào cũng đang trong quá trình biến dị. Mục Lão tự hồ hiện tại đã giữ được vẻ trầm ổn. Ông cất tiếng nói: "Đúng là sau lần dung hợp này, ngọn lửa Phượng Hoàng của Tiểu Đào sẽ không dễ dàng gì áp chế phần tà ác kia, nhưng nhờ đó đã có thể kích phát lực lượng căn nguyên của ngọn lửa Phượng Hoàng, khiến cho vũ hồn chẳng những tiến hóa mà còn thay đổi hoàn toàn. Ngoài việc không biết có thể khống chế được nó hay không, nhưng ta dám chắc ngọn lửa của nó từ hôm nay đã trở thành thứ có thuộc tính hỏa cực hạn, hay đúng hơn là cực hạn chi hỏa." Cũng theo như lời của Mục Lão, thì lúc này nếu Tiểu Đào ở trạng thái tỉnh táo, cho dù mới chỉ đứng ở trước cánh cửa bậc hồn thánh, nhưng hồn sư bậc phong hào đấu la bình thường cũng khó mà đánh thắng nàng. Tuy nhiên hiện tại, phong ấn nàng ở đây, một khi không thể khống chế được, rất có thể Mã Tiểu Đào sẽ trở thành tào hồn sư mạnh nhất trong lịch sử đại lục đấu la từ trước đến nay. Tốc độ tu luyện của tào hồn sư lúc nào cũng cực kỳ đáng sợ. Khi tu vi của cô đạt đến bậc phong hào đấu la, muốn áp chế nó là chuyện vô cùng khó khăn. Ngôn Thiểu Triết thở dài một hơi, quay qua phía Mục Lão hỏi: "Mục Lão, con cảm nhận được ngọn lửa Phượng Hoàng trong cơ thể Tiểu Đào đang không ngừng phát triển. Nếu một ngày nào đó chúng ta không thể phong ấn được nó, chẳng lẽ chúng ta phải..." Mục Lão lắc đầu nói: "Con đừng sốt ruột quá, tình huống của nó hiện giờ không phải là không có cách giải quyết, có điều không phải là hiện tại thôi." Có thể nói trước mắt thì Mục Lão cũng không thể giúp Mã Tiểu Đào tỉnh lại, chỉ có thể chờ đợi thời gian mà thôi. Nhưng mà không lâu sau, khi bọn họ còn chưa tìm ra cách chữa trị, thì Mã Tiểu Đào đã bị tào hồn sư bắt cóc. Rất lâu sau, khi đám người Khoác Vũ Hạo phát hiện ra, thì cô nàng đã trở thành thánh nữ của Thánh Linh Giáo và được giáo chủ định sẵn sẽ trở thành người thừa kế. Liệu rằng những diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.